đến từ Slovenia. Và Wonder Sabu đang ở trong tình thế khó khăn lần thứ hai. Wonder Sabu Isang mapagpalang araw mga brad, muling nagbalik nga po sa ibabaw ng ring ang kababayan natin na tubong Bacolod City, Negros Occidental na si Genesis Servania. Dati itong WBO Asia Pacific Featherweight Champion at WBO Intercontinental Super Featherweight Champion. Sa kanyang muling pagbabalik ay nakalaban niya dito ang veteranong Indonesian fighter na si Waldo Sabu na may record na 14 wins, 3 knockout at 15 losses at may 21.43% knockout ratio. Samantalang si Genesis Servania naman ay may record na 34 wins, 16 knockout at may 4 na talo at may 47.6% knockout ratio. Sa labanang ito ay pinatulog nga po ni Genesis Servania ang Indonesian fighter sa round 2. Tara mga brad, samahan niya akong panoorin ang kanilang naging bakbakan. so gắng của hai võ sĩ rất nhiều kinh nghiệm, Genesis Servania và Wonder Sabu. Wonder Sabu võ sĩ đã có 29 lần tranh tài, đã để thua đến 15 trận. Ngày hôm nay liệu Wonder Sabu có thể bằng cuộc với nhánh cận. Hiệp 1 bắt đầu, đấu sẽ diễn ra trong tối đa 8 hiệp. Genesis Servania là võ sĩ của đời Philippines, tóc dài đỏ, đấu trong trang phục quần xanh. Wonder Sabu là võ sĩ trong trang quần trắng, tóc váy xanh. Ứng dụng đầu tiên của Servania. Wonder Sabu cùng với Servania, Genesis đã không có được một điểm tốt trong trận đấu vừa qua. Trong 3 trận gần nhất, Wonder Sabu có 2 trận thua đấu nào được Takuma Inoue đi đơn giản. Đó thì đối thủ của anh lần này Servania có thể thua 2 trận đấu gần nhất đấu nào bất thuận trước Yosuke Sawa và Andres Cortez. Hai người ấy đều đã trên 30 tuổi. Hôm nay chúng ta cùng xem ai sẽ giành được chiến thắng. Servania được đánh giá cao hơn so với Wonder Sabu. Wonder Sabu người Indonesia đang sử dụng tấn southpaw. Được ép góc của Servania. Rất rõ phần chân của họ và Servania chính là một trong những uy tín của tấn công của Servania. Này thì Wonder Sabu vẫn chưa cho thấy được những tích cực nào. Hãy được hai đòn. Rằng là cái sân còn cánh trái của Wonder Sabu rất nhanh. Và một cắt của Servania. Tiếp tục ép góc. Rất nặng. Cái sau chính xác của Servania. Hơn 30 giây cho hiệp đấu đầu tiên, thêm một đòn đánh chính xác. Và Servania đã đưa được Wonder Sabu xuống sàn. Trọng tài phải đến với tay đấm người Indonesia. Wonder Sabu vẫn tiếp tục trận đấu và liệu anh để trụ vững được 30 giây còn lại hay không? Rất tốt. Counter của Wonder Sabu. Servania cho đến tin của mình không gặp vấn đề gì với tay sau của Wonder Sabu. Giây cuối cùng và hiệp 1 của
Indonesia. Tiếp tục tiến lên áp sát của Albania. Và đã phải cắt chiến đấu. Phẩm khá hy hữu khi mà Wanu Sabu quên tay nặng của Albania. Sau đó Wanu Sabu diễn ra có lẽ là áp đảo của Albania. Rất hay từ Albania. Wanu Sabu đang trong tình thế khó khăn. Lần thứ hai Wanu Sabu nằm sàn, và lần này thì có thể dậy rồi. Trọng tài đã buộc phải dừng trận đấu. Knockout cho Genesis Albania. Chiến thắng knockout thứ 17 trong sự nghiệp của tay đấm người Philippines, và đây là chiến thắng thứ 35 mà anh có được. Vẫn là một Albania rất uy tín. Quá vượt trội. Wanu Sabu không thể phục vụ dù đây mới là hiệp 2 thôi. Và thậm chí lần này trọng tài không phải dừng bởi Wanu Sabu không thể cưỡng dậy được. Wanu Sabu nhiều hơn Albania 2 tuổi. Hôm nay được người Indonesia 34 tuổi. Hanggang dito na lang muna tayo mga brad. Maraming salamat po and God bless. Nhanh.